Nhiều người nước ngoài đến Việt Nam hay Trung Quốc, họ rất dễ bị sốc khi nhìn thấy những chiếc bình thủy tinh đặt to ở góc phòng. Trong đó có thể là một con rắn hổ mang đang cuộn mình, vài con tắc kè đang bám trên thành bình, một vài cặp cá ngựa, mấy con bọ cạp, vài củ nhân sâm, nhung hiêu, đông trùng hạ thảo hay thậm chí là cả một tổ ong hoặc một con bìm bịp. Với nhiều người phương Tây, cảnh tượng ấy chẳng khác gì một viện bảo tàng sinh vật, nhưng với rất nhiều người Việt Nam và Trung Quốc, đó lại là những bình rượu quý. Cứ thứ gì được cho là có lợi cho sức khỏe, sớm hay muộn cũng sẽ được ngâm vào rượu. Hoa quả thì có rượu mơ, rượu mận, rượu vải, rượu táo mèo, rượu ổi, vân vân và vân vân. Thảo dược thì có ba kích, đẳng sâm, đương quy, kỳ tử. Động vật thì khỏi nói, rắn, bìm bịp, tắc kè, cá ngựa, nhung hiêu, ong, bọ cạp cho đến sâu chít đều từng xuất hiện trong những bình rượu của người dân. Vậy vì sao lại như vậy? Vì sao người Việt Nam và người Trung Quốc lại có thói quen ngâm rượu với đủ mọi thứ, trong khi phần lớn các quốc gia khác chỉ đơn giản uống rượu nguyên chất hoặc ủ với hoa quả? Thì đầu tiên, rượu ban đầu không chỉ để uống cho vui mà còn là để chữa bệnh. Ngày nay nhắc đến rượu, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến tiệc tùng liên hoan hay những buổi gặp gỡ bạn bè. Nhưng hàng nghìn năm trước, vai trò của rượu hoàn toàn khác. Ở cả Trung Quốc lẫn Việt Nam cổ đại, rượu là một sản phẩm vô cùng quý giá. Muốn làm ra một vò rượu phải dùng rất nhiều ngũ cốc như là gạo, kê, lúa mì hoặc cao lương. Trong thời đại mà lương thực còn thiếu thốn, việc đem lương thực đi nấu rượu không phải chuyện ai cũng có điều kiện để mà làm. Chính vì vậy, rượu thường chỉ xuất hiện trong những dịp tế lễ tổ tiên, cúng thần linh, cưới hỏi hoặc là khi có khách quý. Song song với vai trò nghi lễ, người xưa còn sớm nhận ra một đặc tính rất quan trọng của rượu. Đó là rượu có khả năng bảo quản và hòa tan nhiều chất có trong cây cỏ. Khi ngâm một loại thảo dược vào nước, rất nhiều hoạt chất không tan hết, nhưng khi ngâm vào rượu, mùi thơm, tinh dầu và nhiều hợp chất khác lại dần dần được chiết xuất ra ngoài. Dù thời đó chưa ai biết đến ethanol hay là phản ứng hóa học, nhưng qua hàng trăm năm quan sát và thử nghiệm, các thầy thuốc cổ đại nhận ra rằng nhiều bài thuốc ngâm rượu dường như có hiệu quả hơn khi chỉ sắc bằng nước. Chính từ những kinh nghiệm truyền đời ấy, rượu dần trở thành một phần không thể thiếu trong các nền y học cổ truyền. Có thể nói, trước khi trở thành thức uống để giải trí, để nhâm nhi, rượu ở Đông Á đã từng là một phòng thí nghiệm tự nhiên để chiết xuất dược liệu. Và chính vai trò này đã mở đầu cho cả một nền văn hóa ngâm rượu kéo dài hàng nghìn năm, vẫn tồn tại đến tận ngày hôm nay. Chính vì thế mới xuất hiện hàng loạt bài thuốc ngâm rượu nổi tiếng trong y học cổ truyền như rượu nhân sâm, rượu ba kích, rượu đương quy, rượu nhung hiêu, rượu kỳ tử. Những bình rượu ấy không đơn thuần được xem là đồ uống, mà giống như một kho thuốc đặt ngay ở trong nhà. Nhiều gia đình chỉ uống một chén nhỏ sau bữa tối, giống như ngày nay người ta uống vitamin hoặc là thực phẩm bổ sung. Ở Việt Nam, tư tưởng này gần như được tiếp nhận nguyên vẹn từ Trung Quốc. Trong nhiều gia đình miền Bắc hay miền Trung, hình ảnh những chiếc bình thủy tinh ngâm ba kích tím, sâm cau, đinh lăng hoặc chuối hột đã trở nên rất quen thuộc. Còn ở vùng núi, nơi có nhiều nguồn dược liệu quý, gần như mỗi dân tộc lại có một vài công thức ngâm rượu riêng truyền từ đời này sang đời khác. Điều thú vị là người xưa không chỉ ngâm để chữa bệnh, họ còn ngâm để phòng bệnh. Quan niệm của Đông y cho rằng cơ thể khỏe mạnh thì bệnh sẽ khó xâm nhập. Vì vậy một chén rượu thuốc mỗi ngày được nhiều người tin là cách giúp cơ thể dẻo dai hơn, đặc biệt với những người lao động nặng hoặc sống ở vùng núi lạnh giá. Nghe đến đây nhiều người sẽ nghĩ rằng tất cả chỉ là niềm tin dân gian, liệu có khoa học nào chứng minh hay không? Thực tế thì lại khá là thú vị. Các nhà khoa học ngày nay xác nhận rằng ethanol, thành phần chính của rượu, đúng là một dung môi rất tốt. Nó có khả năng hòa tan nhiều hoạt chất thực vật mà nước thông thường khó chiết xuất được. Không chỉ vậy, rượu còn có khả năng bảo quản rất tốt. Trong thời đại chưa có tủ lạnh, chưa có máy sấy hay công nghệ đóng gói chân không, việc ngâm dược liệu vào rượu là một cách khá đơn giản để giữ chúng không bị mốc hay hư hỏng. Một bình rượu có thể để nhiều năm, thậm chí hàng chục năm mà vẫn không bị vi khuẩn xâm nhập nếu được đậy kín. Tuy nhiên, khoa học hiện đại cũng bổ sung một điều rất quan trọng và cần phải đặc biệt lưu ý điều này. Đó là không phải cứ ngâm vào rượu là sẽ trở thành thần dược, chỉ là một phần mà thôi. Nhiều loại cây thuốc đã được nghiên cứu và chứng minh có chứa hoạt chất tốt cho sức khỏe, nhưng cũng có rất nhiều trường hợp mà tác dụng của chúng khi ngâm rượu vẫn chưa có đủ bằng chứng khoa học rõ ràng. Đặc biệt với những loại động vật như là rắn, tắc kè, bọ cạp hay cá ngựa, nhiều công dụng được truyền từ đời này sang đời khác nhưng đến nay chưa được chứng minh bằng các thử nghiệm lâm sàng quy mô lớn. Thậm chí nếu ngâm sai cách, dùng động vật có độc tố hoặc uống quá nhiều, rượu thuốc có thể gây hại cho gan, tim mạch và hệ thần kinh. Chính vì vậy các bác sĩ hiện nay đều khuyến cáo rằng rượu ngâm không nên được xem là thuốc chữa bệnh, càng không nên uống với suy nghĩ đó là uống vào càng nhiều càng bổ. Dẫu vậy, điều đó cũng không làm mất đi giá trị văn hóa của những bình rượu, bởi vì người Việt Nam và người Trung Quốc đã quen từ rất lâu rồi. Đến đây có thể nhiều người sẽ đặt một câu hỏi rất thú vị. Nếu rượu dùng để ngâm thảo dược thì còn dễ hiểu,
Nhưng vì sao từ rắn, bọ cạp, tắc kè, cá ngựa, nhung hiêu, ong, sâu chít cho đến kiến, bìm bịp, gần như con gì cũng từng được bỏ vào bình rượu? Câu trả lời nằm ở một quan điểm đã ăn sâu vào văn hóa Á Đông suốt hàng nghìn năm, đó là lấy hình bổ hình, lấy tính bổ tính. Hay chúng ta vẫn nói ngắn gọn là ăn gì bổ nấy. Ví dụ người ta tin rằng hươu là loài chạy rất nhanh, sức bền tốt và mỗi năm đều mọc lại cặp cạc mới. Nên họ cho rằng con này nó có sức sống và nguồn sinh lực rất lớn. Vì thế nhung hiêu, phần sừng non đã phát triển, được xem là thứ quý nhất của con hiêu và thường được ngâm rượu để bồi bổ cơ thể. Hay lại có suy nghĩ rằng rắn là loài có thể nhịn đói hàng tháng, lột da rồi tái tạo da mới, sống rất dai và sức chịu đựng đáng kinh ngạc. Người xưa tin rằng uống rượu ngâm rắn sẽ giúp xương khớp dẻo dai, gân cốt khỏe mạnh. Cá ngựa thì được ghép đôi gần như suốt đời, con đực mang thai thay con cái. Chính vì hình ảnh sinh sản đặc biệt ấy mà cá ngựa được xem là biểu tượng của khả năng sinh sản và thường xuất hiện trong các bình rượu bổ thận tráng dương. Ngay cả tắc kè cũng vậy, người xưa quan sát thấy động vật này có khả năng bám chặt trên vách đá, leo trèo rất khỏe, đuôi đứt còn mọc lại được. Những đặc điểm ấy khiến họ tin rằng tắc kè có khả năng phục hồi cơ thể và tăng cường sinh lực. Đó đều là những suy luận theo cách nhìn của người xưa. Dù khoa học ngày nay không hoặc là chưa chứng minh được đầy đủ tất cả những công dụng ấy, nhưng những niềm tin này đã tồn tại hàng nghìn năm và trở thành một phần của văn hóa. Không chỉ động vật, ngay cả cây cỏ cũng được nhìn theo cách tương tự. Nhân sâm có hình dáng giống cơ thể con người nên được coi là thần dược. Quả kỳ tử có màu đỏ tươi tượng trưng cho máu. Ba kích có bộ rễ to khỏe nên được xem là tốt cho sức lực. Chính cách tư duy dựa trên quan sát ấy đã khiến danh sách nguyên liệu ngâm rượu ngày càng dài và gần như không có giới hạn. Đặc biệt ở Việt Nam và Trung Quốc còn có một yếu tố khác. Hai nước đều sở hữu hệ sinh thái vô cùng phong phú. Từ vùng núi cao, rừng nhiệt đới, đồng bằng cho đến biển đều có vô số loài động thực vật. Người dân mỗi vùng lại phát hiện những nguyên liệu riêng của địa phương mình. Tây Bắc có táo mèo, sơn tra, sâu chít. Tây Nguyên có sâm ngọc linh, đẳng sâm. Đông Bắc có ba kích, nấm linh. Ven biển có cá ngựa, bào ngư. Cứ như vậy, văn hóa ngâm rượu ngày càng đa dạng qua từng thế hệ. Điều thú vị là nhiều bình rượu không phải để uống hàng ngày. Chúng còn là niềm tự hào của gia chủ. Khách đến chơi nhà thường sẽ được chủ nhân cho mở tủ, nhìn vào bình rượu đã ngâm 20 năm, 10 năm rồi là kể vanh vách từng nguồn gốc nguyên liệu. Bình rượu lúc ấy giống như một món đồ sưu tập hơn là một chai đồ uống. Chính vì vậy, một bình rượu ở Việt Nam hay Trung Quốc không chỉ chứa cồn và dược liệu, nó còn chứa cả những câu chuyện gia đình và việc tự sướng của rất nhiều người. Nhưng nếu văn hóa ngâm rượu phổ biến như vậy thì tại sao ở châu Âu hay Bắc Mỹ, nói tóm lại là ở Tây, người ta lại gần như không ngâm rắn, tắc kè hay nhung hiêu? Phải chăng người phương Tây không biết đến những cách làm này hay họ đã đi theo một con đường hoàn toàn khác? Đúng là ở Tây, người ta cũng rất mê rượu. Pháp có rượu vang, Scotland có rượu whisky, Nga có vodka, Ý có rượu của mình, Đức có rượu của mình, Hy Lạp có rượu của mình. Nhưng điều khác biệt là rất hiếm khi bạn bắt gặp một cửa hàng bán rượu ngâm nguyên cả con rắn hổ mang hay một cặp cá ngựa hoặc vài con bọ cạp nằm trong bình thủy tinh. Điều đó không có nghĩa là phương Tây không biết ngâm rượu, thực ra họ cũng đã ngâm từ rất lâu rồi. Chỉ có điều, thứ họ đem ngâm chủ yếu là hoa quả, vỏ cam, chanh, anh đào, các loại hạt, hoa và thảo mộc. Như vậy, bản chất của việc ngâm rượu ở phương Tây không hề khác, chỉ khác ở nguyên liệu và mục đích. Thì khoa học ở phương Tây phát triển sớm hơn so với phương Đông nên họ có những cách ngâm khác. Trong khi đó, ở Đông Á, y học cổ truyền vẫn tiếp tục giữ vai trò quan trọng. Một lý do nữa nằm về sự khác biệt giữa tài nguyên thiên nhiên. Đông Nam Á và Đông Á là những khu vực có đa dạng sinh học thuộc vào hàng cao nhất trên thế giới. Thế nên, có lẽ vì thế mà người ta cũng ngâm được nhiều con hơn. Tuy nhiên, vài chục năm gần đây, chính Việt Nam và Trung Quốc cũng đang thay đổi rất nhiều. Trước đây nhiều người thích ngâm các loài động vật quý hiếm như là hổ, gấu, tê tê, rắn quý hay cá ngựa. Nhưng khi khoa học phát triển và nhận thức về bảo tồn thiên nhiên được nâng cao, nhiều quốc gia đã cấm hoặc hạn chế rất nghiêm ngặt việc săn bắt và buôn bán các loài này. Không ít bài thuốc dân gian cũng được xem xét lại dưới góc độ khoa học. Có loại chứng minh được giá trị hoặc một phần giá trị, nhưng cũng có những loại chỉ dựa trên kinh nghiệm truyền miệng mà không có bằng chứng rõ ràng. Ngày nay, xu hướng phổ biến hơn là ngâm rượu với các loại dược liệu hoặc hoa quả an toàn như là sâm, ba kích, đinh lăng, táo mèo, mơ, mận hoặc các loại thảo mộc. Vừa giữ được nét văn hóa truyền thống, vừa giảm áp lực lên những loài động vật hoang dã và hạn chế những rủi ro về sức khỏe. Nếu thấy câu chuyện này thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới. Hẹn gặp lại ở câu chuyện kế tiếp.